Bán quán mà như má nội người ta, chặt chém, bắt nạt dân du lịch. Đó là một trong những cái đánh giá 1 sao thậm tệ dành cho những cái quán ăn tại Sài Gòn. Và trong video này mình sẽ kiểm chứng 5 quán ăn bị đánh giá 1 sao. Và đương nhiên để công tâm hơn và chiều lòng rất nhiều bạn đã comment: để lộ máy quay nó không lộ bản chất thật đâu, cầm cái cam theo thì sao mà chấm đúng được, chắc người ta biết chú là YouTuber nên phục vụ đàng hoàng. Và rất nhiều comment khác nữa với đại ý khuyên mình nên giấu camera đi để được quán ăn phục vụ đúng bản chất thật nhất. Nên mình lùi xe ở đây là một người lạ du lịch Sài Gòn với cái mặt ngốc nghếch. Và tất cả video tại quán ăn sẽ được ghi hình bằng chiếc iPhone này. Cùng mình xem mình sẽ bị đối xử như thế nào trong 5 quán ăn 1 sao sắp tới. Và đây là luật, mình phải để lại đánh giá 5 sao nhưng với điều kiện mình không được nói dối. Vẫn như mọi khi, mình sẽ ngồi nhà để đọc đánh giá 1 sao và tất cả trải nghiệm đánh giá trong video này dựa trên quan điểm cá nhân. Vì vậy các bạn cân nhắc ăn cơm trước khi xem. Cơm mắc, cộng dở, cộng hôi mốc. Cái hộp để đồ ăn dơ bên trong rất nhiều, về nhà mở ra bỏ luôn. Cộng đồ ăn không vệ sinh, đồ ăn cũ để qua ngày, sườn ăn có vấn đề, mọi người cân nhắc trước khi ăn. Và một cái đánh giá rất là dài, quán đồ ăn cũng được nhưng cái thái độ quá tệ, nhất là con nhỏ nhân viên búi tóc. Mình và bạn mình kêu 2 nước mắm không cay nhưng đem ra 1 nước mắm cay và 1 không cay. Bạn mình mới nói chị là cho em đổi nước mắm không cay. Mình thấy mặt chị một cục nên mình mới bảo thôi để mình ăn luôn. Chị ấy quát bạn mình bảo thì đổi qua đi. Bạn mình sững sờ, cầm chén nước mắm cay mà đơ luôn. Xong chị ấy nhìn mình rồi bảo thôi đưa đây đi. Rồi vào lấy chén không cay cho mình, lấy ra cũng để cái cạch xuống bàn. Canh nhạt như nước lã. Mình không thấy đáng khi bỏ ra số tiền như vậy để ăn mà còn bị vậy nữa. Wow, nghe bạn này đánh giá là mình đã thấy thái độ nhân viên đây rất là khó chịu và... Chị ơi, em để xe ở đâu được ạ? Để xe đâu được, ba mất chỗ để hả? Đi đâu rồi? Vâng. Đi đâu không biết luôn à? Để ngang để gặp đây. Ở đây mình bán phần như nào vậy chú? Sườn gà, sườn 30 gà 30 ôi, sườn 35 gà 35. Thịt kho trứng 40, sườn heo 40. Cho con một dĩa đầy đủ thì sao? Vâng, cho con một dĩa đầy đủ. Vâng. Order xong mình đi ra bàn ăn và tiện lia cho các bạn xem cái quầy đồ ăn của người ta này. Quán này thì nằm ngay mặt đường ngã tư. Cái bàn mình ngồi thì có 3 anh cũng đang ngồi chờ đồ ăn giống như mình. Trên bàn thì có đầy đủ thìa, dĩa, tăm, mắm, tương, giấy ăn. Và đây là cái con xe của mình đỗ một mình một chỗ. Đợi khoảng 2 phút thì suất đồ ăn của mình đã lên. Nhìn cái đĩa nó ú lù luôn đấy. Cái bát mắm cay này mình bỏ nó ra để tí nữa mình đổi xem thái độ nhân viên như thế nào. Quay trở lại cái đĩa đồ ăn thì mình có bì, sườn nướng, trứng rán, dưa chua và chả trứng. Lia cái điện thoại xuống gầm bàn thì mình thấy khá là sạch sẽ, không có giấy rác gì bừa bộn. Múc một thìa canh húp. Cái vị nó khá là thanh, nhẹ nhàng. Nhưng mà nếu soi kỹ ấy, các bạn sẽ thấy các cái chấm đen sâu ở trên rau. Bây giờ mình sẽ thử đổi nước mắm. Cô ơi, con có thể xin thêm một cái chén đựng nước mắm không? Con không ăn được canh. Dạ, con cảm ơn. Thật sự với các bạn là thà cầm máy quay công khai nó còn đỡ thấp thỏm và lo lắng. Chứ cầm điện thoại ghi hình cái kiểu không công khai như này nó đem lại một cái cảm giác như kiểu là mình đang làm một cái điều xấu ấy, mặc dù nó không phải. Con xin cô. Và ngay sau đó cô đã đổi giúp mình chén nước mắm sang không cay rất là nhanh và thoải mái. Bắt đầu bữa ăn xem cơm và sườn ở đây nó dở tệ đến cái mức nào. Cắn một cái miếng thịt nướng này thì thực sự là nó mềm, nó thơm, nó đậm đà lắm luôn đấy. Cái phần chả trứng ngon, bì giòn. Hạt cơm tấm thì tơi, rời hạt. Nhưng mà tuy nhiên có một số chỗ nó vẫn bị sượng. Và mình đã ngon lành chén hết sạch cái đĩa cơm tấm này trong cái áo khoác gió. Cộng thêm cái thời tiết Sài Gòn chảy hết nước ra đầu luôn. Sau đó thì mình thanh toán. Mấy chị làm với chú chủ nói chuyện khá là dễ thương. Phần sườn, thịt nướng ướp mới tinh đang phấp phỏng ở trên lò. Cô phục vụ bàn thì nhanh, nhẹ nhàng. Và đây là đánh giá của mình.
Ở Hải Phòng thì cái món mình thích ăn nhất là bánh đa cua. Nhưng mà mỗi lần du lịch vào trong Sài Gòn thì cái món mình thích ăn nhất đó là bánh canh cua. Và cái món này thì mỗi lần vô Sài Gòn mình nhất định phải ăn. Và đây là đánh giá 1 sao của quán bánh canh cua Cô Tư. Nước lèo không mấy đặc sắc, nguội, giá mắc. Khách hỏi khách ăn tô bao nhiêu? Một tô 4 con tôm, 5-6 miếng chả cá mỏng, 100k. 100k một tô bánh canh cua. Ui. Mình nhớ cái tô mình ăn đắt nhất mà full topping đầy đủ ghẹ, móng giò, tất cả topping luôn là 75.000. Nhưng mà đây 100.000 là dã man đấy. Bánh canh thì ngọt, giá tiền không nói rõ. Chém người nước ngoài 170.000 một tô. Tốt nhất lấy tiền đó mua chỗ khác. Tôm thì bở, sạn cát, thêm mấy lát thịt, giá 100k. KKK cười muốn khóc, tức quá quên chụp hình. Nguyễn Nghĩa gánh bán ở vỉa hè chợ, vài cái bàn thấp, mấy cái ghế nhựa cũ, bẩn, khá nhiều rác, giấy ăn, cái loại giấy cuộn, vương vãi trên nền gạch vì quán không có giỏ rác. Tô bánh canh với nhúm thịt cua, thịt heo và nước lèo không nóng lắm, nhưng với cái giá không thể tin nổi 120.000. Tưởng đâu nghe nhầm, nhưng nghe sắc giọng lạnh tanh của cô chủ thì không thể nhầm được. Tôi đành ngậm ngùi móc tiền ra trả cho cái tô bánh canh mà tôi vốn nghĩ rằng giá khoảng 50 đến 60.000 thì còn hợp lý. Đúng là đi ăn không coi review trước, đáng đời. Bạn này đã đến ăn và trải nghiệm, và bạn này đang nhận ra một cái sự tiếc nuối khi bạn ấy không đọc những đánh giá 1 sao như bạn ấy đang đánh giá 1 sao trước khi đến quán ăn 1 sao. Wow. Jackie Trần: mọi người nên cân nhắc trước khi ăn, không để cô Tư cầm dao cổ nha vãi. Really? Cái cô chủ quán cô giang hồ mức đấy luôn hả? Cũng nghe theo review đến ăn thử, mình kêu tô chả cua tôm, bạn mình là cua tôm. Cô chặt 2 tô, mỗi tô 150.000. Tính tiền xong tao bị đơ vài giây, cô không hề hỏi con ăn tô bao nhiêu và mình cũng gọi là tô bình thường chứ không phải tô đặc biệt. Nước lèo nghe mùi khói nó lồng nặc, nguội. Tôm cua đều là đông lạnh, không có gì quá đặc biệt so với các quán ăn khác. Với giá 150.000 thì quá là mắc so với quán ăn vỉa hè bình thường. Cô Tư có đọc được đánh giá này thì làm ơn xem lại cách buôn bán. Ai cũng chém vậy thì tầm 1 năm nữa cô dẹp quán là vừa, vì không có lần thứ hai. Đọc cái đánh giá này xong mình không biết là mình tới quán mình có nên mua bảo hiểm cho cổ của mình không. Con chào cô. Bánh canh bán nào vậy cô? Đây. Giá ạ? Dạ, giá là 5 đồng, cua giá là 120. Cho con cua xả thịt. Kia là hình ảnh cô Tư đang làm ngồi tô bánh canh 120.000 cho mình. Bạn để ý bên ngăn trên cô có để mấy con cua thật kìa. Liếc máy xuống bên dưới mình thấy một miếng giấy và một miếng chanh. Sang phía bên phải thì thấy nền không có giấy rác gì nhiều. Và mình thấy quán của cô cũng không có xọt rác luôn. Trở lại bên trên thì cô gọi một anh bê cho mình tô bánh canh. Vừa đặt xuống bàn là cái mùi tiêu ấy, nó thơm, nó nồng nàn khắp cái mũi mình luôn ấy. Và các bạn xem này, nhìn nó kiểu ú nu đầy đặn. Ê mà khoan, các bạn nhìn ở đây có một cái con nhỏ nhỏ gì nó đang bò trong cái đống rau của mình kìa. Bỏ qua nó. Bên trên là một đống thịt cua này, chả này, thịt thái dày. Nước dùng thì sền sệt, trông cả màu nữa, nhìn cực kỳ hấp dẫn luôn. Trước khi ăn thì đây là một cái quán vỉa hè trong một khu chợ khá là đông dân. Trong quán thì có mấy cái chiếc ghế nhựa đơn giản cùng vài cái bàn inox và để dụng cụ ăn uống ở bên trên thôi. Làm miếng nước cái nào. Cho vào mồm phát là mình đã thấy nghi không tin rồi. Múc thìa thứ hai. Wow. Ê nó ngon nha. Cái nước dùng kiểu ấm nóng, đậm đà, thiên vị ngọt và mình cực kỳ thích cái mùi tiêu nồng ở đây. Thịt heo tuy thái lát dày nhưng mà không bị dai và cứng. Thịt cua thì thơm, miếng sườn này nó cũng mềm nữa. Tuy nhiên cái phần chả này thì vị nó quá ngọt so với mình. Nhìn cái miếng vàng vàng này thì mình quên sừ tên của nó nên hỏi cô. Cô cái phần vàng vàng này gọi là gì ấy nhỉ? Bánh phồng tôm à? Cái miếng phồng tôm này mình phải công nhận là cái mùi khói của nó khá nồng nha. Nhưng mà nước dùng thì mình lại không nghe mùi khói. Nói chung là mình cực kỳ thích cái món bánh canh cua này. Và tại quán này mình đã chén hết sạch, nó vỡ bụng luôn.
lấy giấy lau cái mồm và mình thấy cái bàn ở trước mình khiêng xong có vài cái giấy rác người ta vứt ở dưới nền đấy, nhưng mà vì quán không có sọt rác nên nó là cái điều dễ hiểu. Nhưng mà các bạn cũng có thể vứt cạnh cái bát để cho quán người ta dễ dọn hơn. Khi thanh toán thì mình chưa hiểu sao là có mức giá 150.000 với 170.000, nhưng mà nếu mình chủ động hỏi giá rõ trước thì cũng tốt cho mình hơn, và đây là đánh giá của mình. Bún đậu mắm tôm ở trong Sài Gòn thì khác gì ở ngoài Hà Nội và Hải Phòng ta? Đó là cái điều mình rất là thắc mắc, nên là mình tới quán bún đậu mắm tôm bị đánh giá 1 sao. Và đây là đánh giá. Minh, ngoại quán bừa bộn, thái độ buôn bán cọc cằn, mặt mày nhăn nhó, nói chuyện trên đầu khách nói xuống. Đã vậy, đồ ăn thì dở, cộng ít, quá tệ. 1 sao. Xem cái tấm ảnh này thì mình thấy là cái ngoại quan bên ngoài rất là bừa bộn và có cái cảm giác u ám. Rau chỉ có một loại đã vậy còn có sâu và bị dập úng. Cốm với nem có mùi vị như bị ôi thiêu. Quán làm ăn quá tệ, dẹp tiệm dùm cái cảm ơn. Ui dồi ôi, cái con sâu gì mà nó cắn nó đục 3 cái lỗ ở đây, xong rồi rau riếc úng này. Thanh long bong, đồ ăn cũ, quán dơ bỏ mẹ. Không hiểu sao nhiều người vẫn đặt trên app, chắc thấy rẻ. Dở ói luôn á. Lần đầu tiên ăn bún đậu mà dở như vậy. Đậu cứng ngắc, rau thì cho rau gì đâu không. Chả cốm, nem chua rán cũng dở nốt. Đặc biệt là mắm tôm siêu dở, ngọt như chè. Uẹ. Phương Kim, mình nghĩ là nên dẹp mẹ. Ê, sao mấy bạn này hay khuyên người ta dẹp quán ghê. Làm ăn thiếu chuyên nghiệp cực kỳ, một phần cũng đâu có rẻ lắm đâu mà giao tới nhìn chả muốn ăn. Ít tẹo, đã vậy còn giao thiếu món, làm ăn thiếu đạo đức quá ạ. Châu Trần, làm ăn lừa đảo, 50.000 một phút. Không, 50.000 một phần. Mà được có vài cục đậu hủ và rồi. Đậu phụ nha, đậu hủ là đậu phụ nha. Về mở hộp ra không ngờ luôn, nhân viên thì thái độ chửi tục, ghé mua thấy nhân viên coi thường shipper cực kỳ. Đến quán mua thôi. Em mình bán bún đậu mắm tôm à? Mình bán mang đi hay có ăn ở đây không? Bán mang đi à? Mình có những suất bao nhiêu vậy ạ? Cho một suất 50 mang đi. Order xong, anh nhân viên bắt đầu mở tủ lạnh ra và gần như tất cả các đồ ăn đều được lấy ra từ đấy. Sau đó ảnh đem đi chiên. Và nhìn cái không gian này thì nó không hẳn là một cái quán ăn các bạn ạ. Chính xác hơn nó là một cái bếp nấu đồ ăn để đem đi ship. Cái không gian thì khá là nhỏ và đồ đạc, bình ga, bình nước nó chất đầy ở bên ngoài cửa. Nhưng mà mình nhìn cảm quan ở trong cái bếp thì cảm giác nó khá là được sạch sẽ. Anh có bán nước phải không? Dạ có, em lấy cục ra với trà tắc không? Trà tắc bao nhiêu ạ? Tắc bán cho anh luôn hả? 10 đồng. Trà tắc 10.000 cho em một cốc trà tắc đó. Em gửi anh. Thank you anh. Mình đã mang cái suất đồ ăn này về homestay của mình để có thể ngồi đây ăn chill và thưởng thức cái bữa ăn này xem có thực sự tệ như ở trên đánh giá hay không. Và đây là hộp đầu tiên. Trong đây là có bún. Nhìn cái sợi bún ở đây nó hơi kỳ, nó khác cái sợi bún ở ngoài miền Bắc mình ha. Trong hộp thức ăn này mình đã chia làm 5 loại đồ ăn khác nhau, gồm có đậu phụ, 2 cái món mà mình không biết là cái gì, thịt chân giò và dồi. Đầu tiên chúng ta cùng đến với cốc trà tắc 10k. Nó nhạt dã man luôn và nó có hơi tắc. Mình nhìn này mình không biết là cái gì luôn. Nó là chả, cũng là một loại chả lạ nữa. Cái này như là chả cốm. Tổng kết lại thì cá nhân mình cảm thấy khá là ổn áp về cái bữa ăn 50.000 này. Cái mắm tôm thì nó thực sự là nó không ngọt đến cái mức quá đáng có thể. Mình không biết là cái khẩu vị ăn chèo của chị ấy như nào, nhưng mà nó không ngọt đến cái mức quá đâu. Và rau thì ở đây khá là nhiều loại, khoảng 4 loại khác nhau và khá là tươi. Tiếp theo là cái phần chả cốm bên nem thì cái hình dạng của nó hơi kỳ cục, nhưng mà nói chung là ăn được, sẽ không có mùi bị hôi như ở trên đánh giá. Về cái phần đậu thì mình phải công nhận là nó khá cứng và dai. Về các bạn nhân viên thì mình cảm thấy các bạn nói chuyện khá là ok chứ, lịch sự chứ không có bố láo gì cả, và đây là đánh giá của mình. Quán ăn này cũng đã từng xuất hiện và được Trấn Thành khen ngợi trong show ẩm thực Siêu Thực Thành. Và
Quán ăn này cũng có rất nhiều đánh giá 1 sao. Thể loại quán này mình biết có hàng ngàn cái đánh giá 1 sao thì vẫn sẽ có đầy người vô ăn vì cái tiếng lâu đời. Mì 100.000 cộng một tô, leo teo được mấy miếng cá không mùi vị, mỏng lét, nước lèo đục mò, ngọt như chè. Mì thì vừa mang ra nó cứng thành một cục. Ta nói 100.000 đó để đi qua Thiêm Huy ăn mì vịt hay qua mì sườn lò siêu ăn còn ngon mà thái độ còn vui vẻ hơn. Cả cái gia đình này mang một gương mặt rất hãm, dằn mâm, sán chén, rất đáng ghét. Ê, từ từ mình bị ngu ấy, mình không hiểu từ dằn mâm, sán chén nó có nghĩa là gì. Các bạn có thể giải thích cho mình ở dưới phần comment nhé. Đặc biệt ghét nhất cái trò không nhận chuyển khoản, mời thuế vào cuộc quán này. Trọng Bùi, ăn để biết thế nào là thảm họa. Đọc review 1 sao là đủ hiểu, đúng là tệ. Phần nhỏ xíu, mở ngoặc 2 tiếng sau sẽ đói. Kiểu cho ăn thử hàng mẫu, hủ tiếu, bở, cá bị mềm bở, nước dùng với bản thân mình thì ngọt. Quán không có menu hết giá trên trời 100.000 đến 200.000 một tô. Trong khi ngay khu Camete ký con đầy chỗ ngon gấp đôi, giá rẻ một nửa. Không gian bẩn thỉu, bàn ghế lau không sạch, khăn giấy đồ ăn vương vãi như bãi rác. Nhân viên thái độ chán đời, khách ngồi chờ 5 phút chẳng ai buồn ngó ngàng, mặt mày căng như dây đàn, kiểu khách đến là phiền phức, khủng khiếp hơn. Vừa thấy khách cũ rời đi là lấy đũa, khách vừa ăn khều đồ ăn trên bàn quăng xuống đất bắn tung cả sang bàn bên. Mình đọc mấy đánh giá dài mình đau cổ họng quá. Mình cần phải uống hớp nước. Quán không nhận chuyển khoản, xin mời cán bộ thuế đến ăn thử. Quán này sống nhờ chút tiếng tăm cũ chứ chẳng có gì hơn. Cứ kinh doanh kiểu cẩu thả, coi thường khách như vậy thì sớm muộn cũng tự đào hố chôn mình. Thị trường bây giờ không dung thứ cho sự tệ hại, người dùng đủ tỉnh táo để quay lưng. Bạn này có kèm hình ảnh là quán không nhận chuyển khoản luôn này. Phục vụ thái độ cực kỳ tệ, giá cả tính không rõ ràng, người xé thịt gà hắc xì vào thau gà. Trời đất ơi, hất xì vào thau gà. Quán dơ bẩn, phục vụ không tốt, nghi ngại cá rất dai, giá quá mắc. Toàn bộ gia đình đều có thái độ sắc láo với khách, chắc chắn không bao giờ quay lại. Sau khi đọc những cái đánh giá 1 sao này thì nói chung là người ta đánh giá về cái đồ ăn rất là mắc. Cái thái độ của cả gia đình, hình như là quán ăn này của cả một cái gia đình người ta vận hành. Thế nên là cả gia đình mặt đều hãm như đánh giá nói. Và chú ơi cho con một bánh với cả một hủ tiếu cá. Cá, hết bánh rồi. Hết bánh rồi. Dạ, cho toàn cá đi. Trong lúc ngồi chờ được ăn thì mình có ngó xung quanh cái không gian quán thì thấy mọi thứ đều sạch sẽ. Trên tường thì treo toàn tranh tiếng Trung. Bàn mình thì có một chai giấm, một chai tương cùng với mấy cái thứ khác. Mình kỳ cọ thử xem cái bàn này có bẩn hay không thì nó sạch trơn à. Bàn trước mặt mình được lên đồ ăn trước. Và nếu để ý thì các bạn sẽ thấy là mặt gia đình của cái chú chủ quán ở đây thì có vẻ khá là khó chịu, khó gần. Nhưng cá nhân mình nghĩ thì nó là mặt cơ địa của người ta thôi, chứ không phải là người ta cố tỏ ra khó chịu gì đâu. Ví dụ như là cái mặt mình đi, các bạn nhìn này, lúc nó bình thường thì nó cũng hãm. Sau đó thì bát hủ tiếu của mình được mang đến. Tổng quan thì có khá là nhiều mỡ nổi trên mặt nước. Trong bát mì thì gồm có những cái lát thịt cá thái mỏng, hành tươi, hành phi, đỗ giá và tóp mỡ. Húp xong một phát là cái mặt mình lúc này nó đúng kiểu ngáo ngơ, sững sờ và không hiểu cái gì đang diễn ra ở trong cái mồm của mình luôn đấy. Húp lại thì thứ hai, lúc đấy mình thực sự là chỉ muốn thốt lên wow, cái nước dùng kiểu nó ngon vãi chưởng luôn đấy. Nó thơm, nó ngọt dịu và nó cực kỳ béo. Cái phần thịt cá thái mỏng ấy nó trắng bóc, ăn chắc, không hề tanh. Sợi hủ tiếu ở đây thì nó khá là giống sợi phở ở ngoài Bắc.
nhưng mà cái cảm giác nhai nó dai dai, nó đã hơn. Thực sự đây là lần đầu mình ăn hủ tiếu cá và cũng là lần đầu mình ăn một cái tô hủ tiếu mà nó ngon như này theo cái khẩu vị của cá nhân mình nhá. Các bạn nhìn này, mình húp đến mức sạch banh cái bát là các bạn cũng đủ hiểu rồi đúng không? Ăn xong là mình đợi thanh toán thì mình thấy cái anh thu tiền khá là vui tươi nói chuyện. Khách ăn xong thì cũng lau dọn sạch sẽ luôn. Và bát hủ tiếu này hết 100.000. Tiếp theo là một tiệm xe đẩy chè của người Hoa bán vào buổi tối. Và đây là đánh giá 1 sao. Tiến lê, dơ và mắc, kiến bu vô nguyên liệu vẫn lấy cho khách ăn. Một ly chè được 2 miếng củ năng nhỏ và vài 3 viên hạt sen. 2 miếng thốt nốt mà lấy 50.000. What the heck? Đắt gấp đôi hơn cả những nơi đắt đỏ như chợ Bến Thành, chợ Tân Định. Làm ăn vậy ai dám quay lại. Hơi làm màu vào cổ hủ trong suy nghĩ. Ly khách ăn xong chỉ tráng sơ qua nước. Chỗ ngồi không có bàn riêng cho khách. Ngồi ghế nhựa quay quanh quầy chè. Khách nào mà nói chuyện lớn tiếng thì không tránh khỏi nước bọt văng vào mấy cái món nguyên liệu. Sorry các bạn. Mình cần phải nghiêm túc hơn cái câu này. Khách nào nói chuyện lớn tiếng thì không tránh khỏi nước bọt văng vào mấy món nguyên liệu chè trên quầy. Giá không phù hợp với chất lượng, không hẹn quay lại. Chú bán rất dễ thương đến nỗi ăn 3 ly nghe 150.000 mà sốc mất cả đêm. Không dám ghé, chè rất ngọt, đậu xanh thì nhuyễn không ra hạt đậu, không dám ghé nữa luôn. Tên này là tên bạn nước ngoài, Noé Mie Paris. Chè hơi đắt so với mình. Lần mình ăn ly chè vệ sinh không được kỹ, nghe được mùi tanh tanh như mùi nước miếng của người ăn trước. Vậy, ấy kiểu mình thắc mắc sao bạn này có thể kiểu bạn ấy có thể một ly chè thập cẩm nhiêu đây, chính xác như ảnh giá 100.000, mô Phật. Thực sự là oh my god mấy cái quán chè luôn. Ê kiểu ông chủ bán không có menu, không báo giá, cố tình lừa đảo chặt chém làm màu. Cách đây 1 năm mình đi ngang ghé mua không hỏi giá. Chú múc mình ly chè nhính xong tính tiền mới biết chè 50.000 một ly. Chỉ có bo vài lát sen, vài hạt bạch quả, phồ tai, còn lại toàn đá. Vị thì không có gì đặc biệt. Mua 3 ly hết 150.000. Quá chặt chém trong một quán lề đường. Chưa hết, mình mua mang đi ông chú bảo chỉ có ly nhựa chứ không có nắp. Bán mắc mà ki bo cả cái nắp ly nhựa. Đừng ghé ăn rước bực vào người và tiếp tay cho kẻ gian giả danh chè gia truyền, chứ cũng chả phải chính chủ bán nha. 1 sao. Vào quán thôi. Còn chú chú mới dạ. Chú đang mở hàng đúng không? Rồi mình ngồi đợi chú bày biện các cái thể loại chè ra. Mà cái hương thơm lúc chú đổ cái chè ra ấy kiểu nó thơm một cách kỳ lạ mà mình chưa từng ngửi thấy bao giờ luôn. Trong cái khoảng 5 đến 7 phút ngồi chờ chú bày ra ấy, thì mình có hỏi thì được biết là quán này chú không có menu cũng như bảng giá. Và đúng như cái đánh giá của bạn Thùy luôn. Có 2 cái. Một cái là tôi kê khai ra để cho ông chọn. Rồi. Còn cái để tôi chọn cho ông ăn. Thế chú chọn cho cháu ăn đi. Tôi chọn cho ông ăn. Vâng. Hay hơn, chứ không biết gì đâu. Vâng đúng ạ, đây là chính xác luôn. Đó, con mắt của ông thấy, cái đầu của ông suy nghĩ, cái tay ông chỉ. Vâng. Rồi có gì ông nói tôi nghe, tôi nói ông nội nghe. Hay không? Rồi. Rồi được chủ nhân múc chè cho ăn nữa đâu mà có. Đúng không? Dạ. Còn ngồi bàn này thấy thua rồi. Ngồi bàn này chờ nó đem gì ra ăn thôi, đâu biết cái gì đâu. Dạ. Đó, nó hay cái chỗ đó đó. Dạ. Thế chú lấy cho cháu một cốc nhỉ? Ông muốn ăn theo tôi thì phải ăn theo chương trình. Chương trình là ăn từ 1, số 2, số 3, số 4, số 5 gì đó. Thế vậy là có bao nhiêu chương trình ạ? Nhiều lắm, thì cứ ăn được bao nhiêu ăn. Thế chú ăn cho con chương trình thì nó hay hơn. Vâng, nó thưởng thức được nhiều hơn. Vâng, thế chú cho con 3 món trước. Để tôi cho ông ăn cái này trước. Vâng. Ăn một món một thôi. Vâng, một món một ạ. Dạ. Ăn cho nó trọn vị luôn. Món đầu tiên chú cho mình ăn là lấy ra ở trong cái hộp hoa hồng kia, dưới thêm nước đường, cho đá và ra lò. Sao? Được không? Ngon. Ê, công nhận là cái chè hạnh nhân này nó ngon, nó thơm một cái kiểu nhẹ nhàng từ mùi thơm lẫn cả mùi vị luôn. Cái miếng hạnh nhân này thì nó ăn kiểu như thạch ấy, ngậy nhẹ. Chú cho con bát tiếp theo.
Bát tiếp theo này thì nhìn các bạn cũng đoán được nó là gì rồi. Nó chỉ đơn giản là chè sen, gồm khoảng chục cái hạt sen và nước của nó cùng với đá. Nhưng thực sự với các bạn là mình chưa bao giờ ăn một cái kiểu chè sen mà cái hạt sen nó ngon như ở đây luôn đấy. Có thể là mình chưa ăn nhiều nhưng mà cái cảm giác của mình lúc đấy là như vậy. Nhìn bên ngoài nó đem lại cho mình cái cảm giác kiểu cái hạt sen này nó khá là cứng. Nhưng mà khi cho vào miệng thì cái kiểu ăn nó bở, nó dẻo, nó thơm, xong rồi nó mềm tan ở trong miệng luôn ấy. Đỉnh vãi, xong rồi cái nước của nó cũng thơm nữa chứ. Bát thứ ba của mình là chè bạch quả cộng với nước nhãn nhục. Chú có bảo mình là ăn cái bạch quả này thì sẽ tốt cho não. Ăn thì nó kiểu dẻo dẻo, đắng nhẹ. Nước nhãn nhục thì thơm nhẹ nhàng, không bị ngọt nhiều. Được mấy chén? Con nghĩ là con còn một chén nữa. Chén nữa được rồi, để đi. Chén sau tôi làm đặc biệt cho ông ăn. Và đúng như chú ấy nói, chú ấy bắt đầu lấy một cái bát ô tô và cho topping vào. Oh my god. Đây là đặc biệt cho ông ăn nha. Oh my god. Cái này tôi cho ông nhớ luôn. It's a high but sugar. Chú lấy cho mình rất là nhiều loại topping khác nhau bỏ vô. Nhưng mà lần này chú không hề cho đá mà cầm cái bát này sang bên cạnh quầy, bỏ lên bếp than và đun nóng. Wow, thực sự là lúc này mình bất ngờ luôn đấy. Đây là tôi cho ông nhớ hoài luôn á. Cái lúc ban đầu mình vào quán mình cảm giác chú khá là khó tính và có cái phần tự cao. Nhưng sau khi mình đặt cái sự lựa chọn cái bữa ăn hôm nay vào tay chú thì mình cảm giác chú bắt đầu cởi mở, vui vẻ, trò chuyện với mình hơn. Cô ngồi trên có hỏi là tại sao chú lại làm món này cho mình thì chú đáp: tại nó dễ thương quá, mình mới làm cho nó ăn. Thì đừng có thương nó, mình làm cho nó. Thì nó không dễ thương, mình đỡ thương, mình làm cho nó. Tại nó dễ thương đó. Và sau đó chú chia sẻ thêm với cô: hay là ăn một chén bạch quả, hay là ăn một chén nhãn nhục đó, hay là ăn một chén trứng. Mình gấp gáp chi mà mình ăn là cái gì tùm lum hết, bắt không nhận là nó ngon nhưng mà nó quên. Tại vì mỗi món nó chút xíu à, ăn vậy mình quên mà mình không có thưởng thức được cái nước của cái thằng đó. Nó là nước sen tôi cho, hạt sen tôi cho cô nước sen ăn đó, vậy đó. Thôi. Lúc chú chia sẻ xong ấy, thì trong lòng mình lúc này ấy, nó cảm nhận được một cái thứ gì đó, đó chính là cái sự tâm huyết của chú với từng món chè mà chú làm ra. Đồng thời là cái sự mong muốn mọi người có thể thực sự thưởng thức từng cái hương vị riêng biệt của từng loại chè khác nhau. Nghĩ ngược về bản thân mình thì cá nhân mình mỗi khi vào bếp mình nấu ăn cho gia đình, mình cũng đặt vào đó cái sự mong muốn mọi người có thể thưởng thức được trọn vẹn từng cái món ăn mà mình nấu ra. Như mẹ mình nấu bánh đa cua mà yêu quý đến từng cái giọt nước dùng luôn, bắt mình húp hết sạch thì thôi, không được để thừa cái giọt nước nào. Mình tận hưởng món chè cuối cùng. Và thực sự đây không phải là một cái món chè khiến vị giác mình wow, bất ngờ. Nhưng mà đúng như chú nói, nó là một cái món chè mà khiến mình nhớ mãi về cái tình cảm của chú dành cho những cái món chè mà chú nấu ra. Tổng kết 4 bát chè hết 180.000 và đây là đánh giá của mình. Hãy chậm một chút xíu nữa thôi để biết cái tốt thành cái tuyệt luôn. Yeah.